Không, chị tưởng room. Tưởng cái gì? Có gọi được Vừa nó. nãy gọi vào rồi, và là chắc là không, chỉ biết là không qua room thôi ấy. Em vừa gọi rồi. Thế hôm nay em có theo sát nó xem là nó đã làm chuẩn chưa? Có theo dõi. Có mấy bài đăng, vừa nãy em cũng vào xem Facebook của chị Hà với mọi người, em thấy để tìm cái bài hot trend này thì thấy toàn viết 2 dòng. Toàn viết 2 bài mà nó có một bài viết 2 dòng. Nhiều khi cứ ngồi phải dặn ra làm sao cho ra được 5 dòng. Đấy. Đang khó khăn cái mục bài hot trend, được 9 bài rồi còn thiếu mỗi một bài hot trend. Rồi ngồi nghĩ mãi không biết là cái gì. Tự nhiên chả được. Đang Covid đấy, đang một cái bài báo về Covid, một thông tin về Covid đây. Trời ơi, đăng Covid linh tinh rồi nó lại phạt cho tê còi lên mà đăng Covid. Hay đăng hot trend về sữa hạt đi. Chị thấy là bây giờ đang hot trend sữa hạt. Em chỉ thấy đang hot trend về Tỉnh Thất Bồng Lai. Triển am bên bờ vũ trụ. Triển am bên bờ vũ trụ nghe đọc. Nó trốn Bồng Lai của vũ trụ đây. Đang về Tỉnh Thất Bồng Lai cũng được. Mẹ Thủy ơi, mày không giảm cân đi, mày trông như một thằng con trai luôn. Mở mic lên xem nào. Mọi người báo cáo kết quả của từng người đi. Hôm nay mai ọp mấy cuộc, bao nhiêu PV? Hôm nay thì em không đi họp được, nhưng mà em chốt được thế nào. 2 hộp diệp lục này, 1 hộp ly fiber, 1 hộp legend tea, 1 hộp trà thải độc ruột, với cái gì nhỉ, xem đâu. Với lại 1 hộp omega 3, 1 hộp canxi, một legend tea nữa, 1 legend tea nữa. Đấy, Có đơn chưa? em trước chuyển hàng rồi. Nhưng mà em chưa mua vào hàng, em gửi hàng ở nhà đi. Làm gì? Kết quả ngày hôm nay nổi PV thì mới tính vào điểm mà. Thế là cũng được tính, chưa khéo lấy hàng thì mới lấy vào một thể chứ. Không, em lấy hàng em gom. Chưa ký, người ta chỉ nhìn trên cái hóa đơn. Hóa đơn của em không nổ thì ai tính cho em? Em biết thế rồi, nhưng mà mua lắt vài PV thì chẳng làm sao được. Thì hôm nay không tính. Không phải không tính hay không, nhưng mà các chị cũng, em thấy là mình nên lên chiến lược rõ ràng. Vì hôm nào mua nhá, tất cả mọi người cùng mua thì để cho nó nhiều PV hẳn để mình còn thắng. Giải rác ra đến Tết Tây không thắng được. Đấy. Thì nói chung là cũng tùy thôi, bởi vì là có người cần hàng ấy. Thế nhưng mà mình gom với nhau để mà mình biết là hôm nay team mình mua được nhiều hay không, thì mọi người cứ trao đổi ấy chị. Xong rồi xem trong nhóm mà ví dụ mua thì viết trong nhóm như lần trước. Đúng chị rồi, Mai báo vào nhóm ấy thì để còn ấy hàng. Em thì cũng giải quyết, mọi người cũng có hàng ở nhà mà, đúng không? Từ giờ đến cuối tháng ai cũng vài nghìn, trừ em. Ai cũng vài nghìn. Em tháng này em đẩy hàng ở nhà thì em không làm được không như có thế. nhiều đơn đâu. Bây giờ từ giờ đến cuối tháng chỉ có mỗi mình em lẻ thôi. Còn Tuyền ở đây 4.000, Út ở đây 4.000. Thì đấy, thì là cho em rồi. Thì đấy, thì ví dụ như các chị mấy nghìn thì các chị tách ra mà vào điểm mà nhận quà ấy. Làm sao mà tách được? Bây giờ là 26 rồi. Không thì tách ngày ra ấy, tách ngày em ra không mà hiểu mua. à? Vậy em không hiểu vấn đề à? Em hiểu, nhưng mà từ giờ đến cuối tháng còn 4 hôm thì các chị tách ra. Mọi người còn phải làm cốt của mọi người còn phải lo tiền của mọi người, chứ có phải là sẵn tiền rồi chia nhau ra thằng nào lấy ngày nào đâu. Thì đây bây giờ mình phải trao đổi, chị em có bắt là mọi người phải như thế đâu. Đấy chị là đã nắm được hết rồi, cho nên chị biết là cái đấy không thể làm được, em hiểu không? Thì cứ nói ra để mọi người trao đổi thôi, thảo luận với nhau thôi. Trao đổi mà chuyện mọi người đều không phải sẵn em đang nói chuyện làm sao mà cứ phải ghê gớm. Họp nhanh để chị còn làm việc. Có chị hàng người ở đây họp nhanh lên còn làm nốt bài tập ấy cả. Thật đấy, đi làm bài tập hôm nay. Để vẫn còn bài thuyết trình. Chị ghép còn 2 bài. Chỗ Thủy thế nào rồi? Chị Thủy vẫn chưa vào à? Vừa gọi xong vẫn chưa vào á? À đây vào rồi đây mà. Thủy bật mic lên. Nói đi ơ cơ. Gợi quà. Ngồi hỏi cười, hỏi câu nào cười câu đấy. Mẹ thảo luận hay quá. Con điên này.
Chị Thủy hôm nay có chốt được 3 hộp diệp lục thôi. Thế chiều nay cân được mấy người? Ngày hôm nay là cân lúc trưa là cân 1 người, còn lại buổi chiều nay thì là hầu như là hẹn đến mai. Đến mà hôm nay ai cân nhiều nhất, chị Hằng là bao nhiêu? 4, Hà mấy nhỉ? Hà mấy? 5. 4, 5. Em cũng Tuyền 5. Ba là mấy? Mấy? 2. Mọi người nộp theo form đi nha, mọi người đừng nộp như thế không ai tổng kết ở đâu đánh, nó còn phải gửi kết quả của từng người cho thư ký mà. Mọi người tổng kết cái của mọi người thì mọi người ghi riêng từng người ra, chứ cũng không phải là tổng kết cả một rạch tin nhắn dài đâu nhá. Cho nên là chúng ta copy cái tin đấy xong copy cái form điền của mình vào thôi, chứ đừng điền nối. Không điền nối là thứ nhất. Thứ hai nữa là em nghĩ là mọi người phải tăng offline lên, ví dụ như là những ai mà đi offline được là phải offline mạnh lên, vì bây giờ nhiều mọi team bọn nó làm ác lắm, nó đi ra đường kinh lắm. Offline nhá, nó còn đi ra công viên nó cân cơ, chứ không phải là một ngày offline 5 người đâu. Riêng nhá mọi người phải hiểu rằng là offline cứ một người là tính 100 điểm mà. Kiểu gì chả có team nó đi ra công viên nó cân, như team Trang Vũ ấy, kiểu gì bà chả nhảy ra công viên bà cân. Cứ một người lên cân là 100 điểm, một người lên cân là 100 điểm. Thế thì chả thế. Nhưng mà mọi người phải hiểu là như này chúng ta làm nhưng chúng ta phải có chất lượng. Chúng ta mục tiêu chiến thắng nhưng chúng ta phải có chất lượng. Ví dụ như cân người nào hay là gặp gỡ offline người nào thì chúng ta phải nhắm được là thứ nhất là phải chốt được sản phẩm. Thứ hai nữa là chúng ta sẽ phải là tuyển dụng được người đó, chứ không phải là thật ra là thắng thì thắng, thi chiến đấu thì là cài con người chiến thắng, nhưng không phải là ồ ạt để kiếm mỗi người 100 điểm, kiếm mỗi người 100 điểm để thắng rồi chả để làm gì cả. Mọi người phải hiểu là như thế. Và chúng ta phải cài luôn là chúng ta là những người chiến thắng, nhưng chiến thắng trên cái tinh thần là kết quả cao, chứ không phải là làm cho có số lượng. Mọi người hiểu không? Còn mai thì chị nghĩ rằng là mặc dù không đi được nhưng em vẫn có thể cầm cái cân đi xung quanh nhà em, các bà các cô các bác. Em đã tắt mic. Em không đi được xa đâu, còn loanh quanh em vẫn đi được. Em vào mai thì vẫn còn đám cưới nha, ngày để tranh thủ chạy lên trên quán của bạn em ngồi trên, thì xem có khách nào em cân. Nói chung là bác cân đi cân dạo thêm. Ok, mai chị Hà đi đâu? Mai chị làm băng đi. Hoa như này. Chỗ Hoa, chỗ Hiền à? Chỗ Hoa, chỗ Hiền, chị xem chỗ Hiền ốp nó xem về hàng đi nhá. Tháng rồi đấy, không có lại muộn rồi. Ok, mọi người gửi kết quả đi cho anh, nó còn tổng kết, không có thì lại bị muộn. Chị ơi, thế ví dụ bài đăng mà đăng không đủ ấy thì chỉ là không tính điểm bài đăng thôi, chứ không phải là tất cả là không đâu đúng không? Chị cấm không đăng đủ bài đăng, cho nên đừng có Đủ 10 bài đi em, cứ đủ 10 bài nó đi. điều kiện cần, điều kiện cần nên là không thiếu được đâu. Đừng bao giờ 10 bài ngồi đây mà bảo là không đăng đủ bài đăng. Lại còn phải 5 dòng nữa nhá. Đấy, nhưng mà cái gì? Kể cả nha, mọi người copy lại những cái bài đăng của thời quá khứ của mọi người cũng được. Sao phải nghĩ bài mới làm gì? Thế em cũng nhìn như thế. Bài đăng thời quá khứ. Hoặc là nhấn uni mà T, nhấn đăng về sản phẩm, nhấn một sản phẩm lên nó ra cả đời 4 bài để copy. Vấn đề là cứ kiểu quan trọng hóa lên xong rồi cứ làm nhưng mất thời gian nhiều lắm ấy. Có mỗi cái bài kỹ năng cái clip tư duy thì kiểu mình cần cập nhật cái mới. clip tư duy nhá, nếu cái clip tư duy ấy, học của chị Tân, cái clip đấy 1 phút thì ghi ra 10 phút, học 5 phút, quay 2 phút. Tư duy hoặc kỹ năng được, em thấy thỉnh thoảng lên luyện LN cũng được ấy, không sao đâu. Anh Ngọng luyện LN như chị Hà luyện LN đi mãi mà chưa chị Hà sao mãi? Nhà chứ không phải chị không luyện có nghĩa là bình thường thì có khi chị không nói ngọng như thế, mà nếu mà luyện chị thấy nó cứ căng thẳng, có khi toàn sai hơn. Bình thường em vẫn thấy chị Ngọng như thế. Em thấy chị nói mà em nghe xong em bảo ôi sao nói Tập xong thấy dốc hết cả đầu. Em thấy em sợ cái chị luyện quá đi mất rồi, em sợ cái kiểu là mỗi lần em nghe chị luyện mà giống như kiểu là xem một bộ phim chắc nổ bom ấy. Cái đó tao mỗi lần quay được cái chuyện đó tao phải mất 10 lần, tất nhiên là tao không quay.
hiểu. Mai Mày làm sao mà chả hiểu kiểu gì cứ quay là nó bắt đầu Em sửa được nhiều rồi, chỉ có nói nhanh quá thì vẫn mất thôi, nhưng mà không có bị nghiêm như chị Hà. phải. Để chơi. Đi được không? Chơi ồ ăn quán á. Chơi lúc một quán. Biết chơi. Ok thì thôi em học nhé. Ô bảo. Ok nhá, mọi người out đi xử lý nốt Vâng. nhá. Vâng. Thầy có bóng cười không?